Khi tôi còn nhỏ, ông Ba Bị thường được ba mẹ và anh chị đem ra dọa mỗi khi biếng ăn hay không nghe lời. Lúc ấy, hình ảnh của nhân vật đáng sợ này được miêu tả là có 9 tai, 12 con mắt, vai vác 3 cái bị, chuyên bắt trẻ con. Sau này tôi thấy nhiều bài viết ghi chính xác phải là 9 quai, 12 con mắt. Theo tìm hiểu từ một số tư liệu, vào khoảng thế kỷ thứ 17, 18, ở các vùng ven biển duyên hải từ miền Trung ra Bắc, các tỉnh từ Hà Tĩnh trở ra thường xuất hiện hoạt động bắt cóc trẻ em. Theo mô tả, những kẻ bắt cóc thường đi thành các nhóm 6 người, di chuyển bằng thuyền từ ngoài khơi vào. Khi đến bờ, chúng chia thành 3 tốp nhỏ, mỗi tốp có một cái bị nên thường gọi là ba bị. Mỗi cái bị lại có 3 quai nên là 9 quai, tất cả có 6 người, tổng cộng là 12 con mắt. Các nhóm này đi vào trong các khu dân cư ven biển, tìm mọi cách để bắt cóc trẻ con trong làng, xóm. Khi bắt cóc được trẻ con, chúng để trẻ con vào trong bị to, rồi nhanh chóng chạy trốn ra biển khơi nên rất khó đuổi kịp. Chính vì thế, đối tượng này một thời đã gây hoang mang trong dân chúng về tệ nạn bắt cóc trẻ con. Người dân chỉ còn cách nâng cao cảnh giác và lấy hình ảnh đó ra để răn dạy, nhắc nhở trẻ em trong nhà, trong thôn xóm mình không được tin người lạ. Cũng có nhiều truyền thuyết khác kể lại rằng hình tượng ông Ba Bị được mô tả trong hình dáng đen đủi, gớm ghiếc, vai mang 3 cái bị lớn đi xin ăn. Khi có cơ hội, ông Ba Bị sẽ đi bắt trẻ con đem bán. Hình tượng ông Ba Bị này xuất hiện trong thời điểm đại hạn mất mùa từ Nghệ An ra Bắc vào năm 1608. Dần dần những bậc cha mẹ đã lấy hình ảnh này để nhắc nhở đứa trẻ nào không ngoan, quấy khóc. Không chỉ Việt Nam, nhiều đất nước khác cũng xuất hiện hình tượng về ông Ba Bị với những cái tên khác nhau, nhưng tụng chung vẫn là làm hại trẻ nhỏ. Nhưng không hiểu sao lại dùng ông Ba Bị mà không phải là lão Ba Bị, gã Ba Bị, nghe nó mới đậm chất của kẻ xấu. Theo tôi còn nhớ, hình ảnh ông Ba Bị đi kèm với cả mẹ mìn. Có lẽ trong các tốp bắt cóc thi thoảng xuất hiện người phụ nữ, nhưng đệm chữ mẹ cho lũ ác nhân ấy thật chẳng đáng chút nào. Hồi tôi còn nhỏ, gần nhà cũng có vụ bắt cóc trẻ con hụt. Đợt đó một anh học cấp 1 đang đi ngoài đường thì bị một đôi nam nữ đi xe tiếp cận, chả nhớ là xe đạp hay xe máy, rồi cho ăn kẹo. Anh này bị ngất. Khi chúng đưa lên xe định bỏ đi thì bị một cô hàng xóm nhìn thấy và giữ lại, hô hoán toàn thể bà con xúm vào xử lý. Giờ anh ấy cũng đã có gia đình rồi. Hồi ấy nếu chậm thêm vài giây, không biết mọi chuyện sẽ ra sao nhỉ. Người lớn nên dạy trẻ kỹ năng xử lý khi người lạ mời ăn, tiếp cận, trò chuyện. Làm gì khi người lớn chưa đến đón, ở nhà một mình thế nào cho an toàn. Nhất là thời điểm hiện tại, bọn bắt cóc hành động ngày càng tinh vi và sử dụng cả các công nghệ mới nhất cho âm mưu đen tối của mình.